Đây, hôm nay tiếp tục phần 2 của cái con G5 màu đen này. Bây giờ là nâng cấp thành là RAM 16GB. Chảy thảm đỏ mừng em luôn. Con này dòng G này các cái dòng G trước ít hơn. Trước có một vít. Con này nó có quạt tầm nó một sợi đây. Không biết là nó bị dính ở đây. Quạt con này là màu xanh rất ấn tượng. Rồi, con này đúng như miêu tả luôn, hai thanh 4GB. Rất là chuối, hai thanh 4GB phải nâng cấp lên là cắm hai thanh 8GB vào đây. Hãng để hai thanh 4GB. Đấy, quạt màu xanh. Con này là ổ cứng này. Đây là HDD này. Chỗ này là hai thanh RAM này. Hai thanh RAM. Chỗ này quạt tản nhiệt, hai quạt tản nhiệt. Màu xanh trông rất ấn tượng. Đây, cái ổ SSD của nó dùng loại ổ rất là bé này. Đấy, chứ không phải nó dùng loại M-SATA đâu. Đây là dòng M2 rồi. Không phải M2, đời cái này nó giống như dòng cái thằng Lenovo ấy, ổ bé nhất bây giờ ấy. Ổ nó một hai nó có mã của nó chẳng nhớ. Cái ổ cứng của con này, ổ cứng con này rất là loại bé. Đấy, ai lắp thì để ý, lưu ý. Ổ cứng bé tí, 128 SSD. Quạt rất là bé, quạt bé, mỏng, thiết kế rất tinh tế. Đó. Hai thanh RAM Cruiser, đây là 4. PC4 này.
đây như vậy 2/4 này, Vâng. 2/8. Vâng. Cái máy nhấc xong 2/8. Phát hiện thêm một cái nữa là ổ cứng loại rất là bé. Thôi thăng cấp thế xong. Đây. Cho vào Win luôn. Xong nhá. Thôi rồi video dừng nâng cấp thế thôi.